đường thiên lộ thương đời giúp thế công diêm đình môn bế hời ai. Quân chân đạo thế dội mài khinh thanh biệt trượt thiên đài trồi lên. Lanh cõi tạm là nền giấy trả tìm cõi tiên tao nhà bền lâu. Tu hành khó nhọc chỉ đâu hơn đường lặn lội sang vào khổ thân. Hết chìm nỗi sở tầng một lúc, ngoảnh lại nhìn mái tóc điểm sương. Cũng như buổi học tại trường tan giờ cấp sách lên đường chia tay. Mệt cho lâm cho vai rồi trả ít gì đâu cái bà lợi quyền. Trăng tay đến cõi huỳnh tuyền nào ai sang sẽ nghiệp duyên với mình. Sông cõi tạm biết dình tội lỗi trách nghiệm lầm cái hối tự lòng. Kinh quyền gắng sức học thông nằm lầm mới chẳng uống công Phật trời. Luận kinh sách giảm mười thập nghiệp gắn mà âu chạy kiếp lánh mình. Sao cho khỏi luật diêm đình, làm sao cho đặng ngọc kinh phán hồi. Dùng việc phải sống đời lương thiện, suy lòng mình thực hiện ý người. Xét cho thâu đáo vẹn mười, không nên ích kỷ cho người hận riêng. Đừng ganh tị ghen hiền lấp ngõ, đừng cậy khôn bím xỏ người hiền. Xót thương đến kẻ tật nguyền, đỡ nâng yêu thế binh quyền mồ côi. Lòng nhân ai thương người mến vật, xét lương tâm nhân vật giữ đồng. Cũng đều quy tử nào không, tuy là chẳng nói nhưng lòng biết nghe. Lời nói năng nghe dè cho gấp, đừng buông lung hấp tấp lỡ rồi. Miếng môi lưỡi bén như rươi, chuốt chao ngon ngọt trong thời gươm dao. Tánh hiểm độc trời nào dung thư, có thần minh ngôn ngữ chép biên. Đừng toan cậy mạnh tước quyền, toan gây phe phái kết liên hại người. Lòng độc ác rêu cười chưa thỏa, quả liền dương nhân quả kiếp này. Đừng lòng thắt mắt gỗ gây, hỗn hào lưng lướt lưng đầy thói quen. Tự đổ tường lần chen bôn vách, y chẳng lành vội trách trời cao. Trời sao ban phước kẻ giàu, để ta khôn đúng trời nào bất công. Kẻ đặng giàu không lòng tích phước, ỷ lại cùng bó buộc hiểm thâm.
cho vay lợi trường nhiều năm ép lòng kẻ khó cố cầm của riêng. Thu thập thủ bạc tiền chất để chẳng nơi tay giúp kẻ đói lòng. Buông lời nhục mà tổ tâm hiếp hà tôi tớ chẳng lòng thứ tha. Kẻ bần cùng ấy là tiền nghiệp, hãy xét mình qua kiếp tiền căn. Kiếp giàu ác hiểm hung hăng, hậu lại đôi rách lại mang tật nguyền. Giàu sang ấy tiền duyên tích phước, nhiều công tu chăm trước việc lành. Giúp người chẳng nể chi mình, lại còn bố thí in kinh chẳng bằng. Dư của tiền thì ân bố đức ấy gọi là tích phước đời sau. Mất đi chút ít là bao, đoàn cân tạo quả mấy hào chẳng ly. Làm việc phải xa gì hao hết, trời trả cho của một hoàng hay. Giúp bằng tay khổ chia này, đỡ đằng cơn bệnh một hai chuốc nồng. Của một đồng mà lòng bát ngát, cũng hơn nhiều quát nạt mắng la. Kể ơn nhắc nghĩa ta bà, tay trao miệng quát ách là hết đi. Lòng nhân hậu bạc chỉ không cánh, phải đáp vào quỷ ngoảnh bay đi. Hữu duyên thì lắm bạc chỉ, vô nhân mất đức trong thì mòn hơi. Có rồi không do trời định mệnh, đừng tham lam mang mệnh xấu xa. Cốt làm cho đặng phú gia, nhưng mà thiếu phúc xót xa một đời. Giàu sang ấy ân trời giúp, đổi tâm xuyên năng tu bổ ngày ngày. Cần lao tiết kiệm là hay, đủ phần no ấm tự tay nhọc nhằn. Phải biết rằng lo toan lập đức, muốn đặng vào tích phước dày công. Mỗi ai cũng có phúc hồng, thiên công ban thưởng tấm lòng thế nhân. Danh phúc đức thành thần phò hầu, gánh bạc vàng không chở lương tâm. E khi xảy hổ sụp hầm, mà trường đồ lao mã kiệt âm giữa đường. Tài vi đức phải ngàn mới xưng, giữ đặng bền yên vững bước đi. Dầu ai hữu phước kiếp này, mà không tích đức ghe ngày tiêu hao. Dĩ hồ nước dưng phào đầy mặt, xài cho lưng thì tát thêm vào. Nếu mà cứ để mòn hao, ngày kia khôi cạn lấy đâu mà dùng. Người nghèo khổ bần cùng đôi rách, phải cần âu thanh bạch an tâm.
cần lo tu bổ đức âm, hiểu rằng tiền nghiệp hiểm thâm tại mình. Đừng dối trách trời xanh tôi mắt, hận lòng trời bồ bạc đơn sai. Thiên la địa vọng lưới dày quá, công nào có ghét ai riêng lòng. Kẻ bệnh tật đuôi câm sủi điếc, hãy an tâm mà biết phận mình. Tiền căn hậu kiếp an sinh, đừng lòng trách hận thiên đình bất công. Lỡ kiếp này giàu không đặng vàng, hằng lo tu để hẹn đời sau. Kiếp người hận tuổi buồn đau, lo tu kiếp hậu sang vào vinh giang. Người biết đạo thì nhàn kiếp sống, khổ và vui hiệp cộng ba đời. Làm lành chớ nản lòng người, tiền căn hậu kiếp lòng trời thượng công. Mau thì đặng phước hồng trước mắt, thượng ban người dài nhặt tánh lành. Dầu chưa phú giả đường sanh, cũng là thụ hưởng ân lành sự may. Phước đường sanh qua tay khỏi hoạn, đặng sống lâu bất khả ưu phiền. Ấy là đương sự phước duyên, làm chi đặng nay khỏi phiền nạn có. Lành chớ nạn dẫu nghèo há sợ, bị cực rồi có thỏa thời lai. Cuộc đời ví tờ tuồng mây, nước sông lúc cạn khi đầy xa chi. Cho hay rằng tùy nghĩ liệu xử, dũng điều lành việc giữ chi chi. Cũng là thần thanh chép ghi, làm chi hưởng nay bóng mây theo hình. Chớ lầm tướng thần minh sơ sót, bài mưu gian nị nót âm thầm. Hại nhân vụ lợi cánh thâm, thần minh am soát mưu thầm khỏi đâu. Chớ lầm tưởng canh thâu khúc vắng, tưởng quanh mình đã chẳng có ai. Trong lòng thầm kính đơn sai, mưu gian chưa đắc quả lai tới rồi. Lòng người muốn phục hồi đường thiền, hãy chưa làm quả viên phước lai. Điều này rõ rệt nào sai, trồng cây trổ trái hỡi ai biết rành. Lẽ thiên đạo công bình mới hẳn, chữ vô tư tỏ rạng lào lào. Tuy là trời ở trên cao, mắt đường sao nháy dễ nào phôi pha. Con bất hiếu chửi cha mắng mẹ, khinh ông bà biếm nhẹ thánh thần. Ít thời ghi để có phần, chờ ngày mang số tội trần sẽ hay. Nhiều lần phạm hoài hoài như thế, ác là cảm giảm kỹ thâu hồi.
âm cung chầu linh đã rồi xét xem công quả tháng ngôi nào nằm mà chịu hình luật phép công đáo đầy cho hồi dương trí huệ ngu đần mồm câm tay điếc khổ thân một đời lặng lẽ nghĩa nhân biết gì nếu còn chút lương tri tiền kiếp cần việc lành phối hiệp tội trừ hãy nhờ đặng chúc phước dư cơm nọ ao ấm bấy chờ yên thân nếu tiền khiến nhiều lần nắng tội ác là cam chịu tôi thú cầm diêm định bồ bạch hiểm thâm gặp gần tai họa tối tâm hiểm nghèo thành uổng tử treo leo gom ghiếc chớ quỷ mình tự sát một giây quỷ thân vì kiếp đọa đầy hoặc vì riêng hận duyên hài dở dang hoặc hờn giận ngỡ ngàng lầm lỡ hay chẳng buồn lỡ dở công danh mà toan tự ý liệu mình không màng hiểu đạo thâm tình chưa chan chẳng xét nghĩa không màng dưỡng dục mi đức sanh thành ngoãn mục cao sâu để cho thảm cảnh khóc sầu mà gây tứ biệt mấy đầu điểm xương hồn ân hận nếu đường lầm lỡ chiều đó đài chờ số đúng kỳ bao nhiêu tân khổ điều ni lao tù đói khát biết thì cậy ai mấy mươi năm chờ ngày phán xét biết thuở nào mà hẹn người ôi xa chân lạc bước đã rồi trăm năm dõi dõi biết đời nào ra chịu tâm tôi thân mà đói khát quỷ dạ xóa hung mắt khẩu tra lỡ làng một chút chẳng xa trầm luân hận khổ biết mà làm sao hỡi hỡi ai lòng nào tự sát mình thân hình phó thác tạo công tự sanh định luật số phần hoặc là tai nạn mới không tại lòng dầu cảnh ngộ lòng đông uất hận tha đành cảm số phận ở trời ngại buồn ta để chán đời mà toán tu niệm nhờ trời ban ơn công trường dưỡng mười ơn chưa trả nghĩa sanh thành cúc ngã cù lao sống tu đạo nghĩa một màu đoái nhìn tóc bạc trên đầu phất phơ phận làm con bơ thờ sao phải gầm phận mình ơn ngài còn mang nặng chi là gió trải đàn bèo mây sóng dạt giống đàn gởi ru thành hay bãi nghĩa thù ân oan vạn sự chi gió thoảng qua rèm vẽ chi nóng nổi cực hiềm mạnh thân ngọc trăng yếu mềm vì ai kẻ tích ác
thường gây việc dữ, cướp giật rồi sư tử tài gian. Để mong em thấm xóa nhòa, dầu qua vương pháp mắt là âm cung. Mắt thần linh vô cùng như chớp, chép biên rành sổ nộp diêm đình. Án tiền luận tội phân minh, phạm nhiều cán án diêm đình trục thâu. Đại nghiệp cắn dội màu chiếu rõ, nhìn xem coi rạng tỏ rành rành. Việc chi ác nghiệp ta hành, mình làm mình chịu tiền sanh tại mình. Luật diêm đế chỉ minh trừng phạt, hành cho thân tan tác đọa đài. Sa tăng nanh vuốt gốm thay, mọi gan lóc thịt phanh thây chẳng chừa. Hành đến chết rồi cho sống lại, chịu đớn đau khổ ai trăm đường. Thân hồn mười ngục thế lương mạng, căn trở lại hồi dương đáp đền. Đổi lớp thú làm nền giấy tràng, chịu thảm sầu nhân quả kiếp xưa. Máu xương đền trả cho thừa, sống ăn dơ dây nắng mưa dây dầu. Kẻ trao chắc cũng đâu tránh khỏi, lường gạt người mong mỏi cướp người. Miệng khôn tay khéo mười mươi, gặp người lương thiện khôn đời gỡ tay. Người mất của thường hay đau khổ, cũng có khi đến chỗ quý mình. Làm sao tránh luật diêm đình tội, ni gian ác cũng in giết người. Cũng chịu đồng luật trời mới biết, đừng than gian rên xiết mà chi. Biết rằng định luật âm ti chạy đâu, cho khỏi định kỳ quá công. Kẻ dối tu toan lòng đảo màu, giả đức lành thối xảo biệt người. Nhìn trang hành đức dư mười, gạt người lương thiện dối trời đằng đâu. Của thập phương gạt thâu ba tánh, chẳng giúp đời đau hạnh chút chi. Còn nhiều việc sai chung quy, cái sao xiết đặng chắc thì chạm tâm. Người lầm lỡ suy thầm tự biết, hồi nơi lòng giải quyết tự tâm. Đạo là thiên địa cao thâm, Phật trời soi thấu lương tâm người đời. Dối người dễ dối trời đâu dễ, khuyên người đừng lần dễ tâm riêng. Lỗi này phạm đến thượng thiên, ban buông đạo đức lời riêng cho đời. Đạo đức giả như trời chẳng có, chút việc lành mà ngõ mưu gian. Ngôn hành tướng phản đa đoan, ta danh đạo pháp lập đàn mây mưa. Kẻ khờ khảo thì ưa chuốc ngọt, nhìn mặt bia gian ác vẫn lừa. Ngỡ là trời búa lưới thưa, thưa mà chẳng lọt không chừa mãi lòng. Người ngay thẳng qua công xem xét,
mỗi điều lành một nét ghi công. Thưởng ban ân huệ phúc hồng nhật, thưa mau chậm xin lòng gắn ghi. Tâm tánh xấu bội thầy phản bàn, chẳng xét suy cho hạng lòng mình. Hẳn làm những việc bất minh, tu chi cũng uổng công trình lắm ru. Thà ở thế đạo nhu sự vàng, còn hơn tu để thẹn với lòng. Mà người đời to xét đục trong, bước vào cửa đạo rửa lòng bận nhơ. Ngày mới thấy đặng nhờ ân phúc, mới gọi là lánh đục tìm trong. Mang chi chữ đạo trong lòng, những điều nhớ bận lại không khá chừa. Người tích nát đông đưa chót lười, khoe mình lành măng chửi xung quanh. Tiếc chi mình chẳng xét mình, mang rêu thân ốc trong mình chẳng hay. Người ở thế biết ai sự vàng, liệu xét mình dung quen mới chừng. Đừng nên biến sĩ người dưng, thân ta sự vẹn xin đừng thị phi. Tội xoay móc cũng thì chẳng nhỏ, ngày lâm chung ngục đó bước vào. Phạt răng tâm tánh lộn nhào, có đâu thông thả bước vào cõi thanh. Thoái ích kỷ không lành chẳng thiền, miễn làm chi phát triển cho mình. Hãy thầm kẻ khác chung quanh, chẳng màng đối tượng sinh thành việc riêng. Thì hoạn nạn không phiền tương giúp, gặp đớn đau không chút động lòng. Tay ngơ mặt lấp không không, mặt ai ta vẫn an lòng riêng vui. Vô tích sự là người đanh đa, thiếu lương năng cảm quá bề ngoài. Dầu cho hạnh phúc ngày nay, mai chiều hoạn quả ít ai thương tình. Kẻ lâm nạn nhờ tình trợ giúp, nghĩa ân dầu đến phúc lìa đời. Xin đừng lầm một dạ hai thọ ơn, chẳng bội mới rài người ngoan. Kiên nghĩa bất di hàng vô vọng, lẽ thọ ân bất vọng phi ân. Làm người nhân nghĩa biết phân, mới là phải mặc di nhân với đời. Chớ tự xưng mình người hữu đức, đức hoặc không do mức hành vi. Làm lành xem phải nói ngay, đủ cho người hiểu đó ai rõ thì. Người biết đạo chớ gây nghiệp chướng, hữu ích chi mà vương lưới trời. Ngôn hành tương phản thói đời, uống ba tất cái lưỡi giết người không gươm. Lòng lan độc như bùm cây gió, mãi hăng sai nào có xét mình. Đến hồi báo tố nghiêng chinh, ba đầu giữa chúng nghiêm định lũy thân. Làm người phải kiên thần nể thanh,
đều dối gian tâm tâm sớm chừa mưu mô lừa lọc đầy đưa nói gian nói sâu nói thừa nói thêm nào ai ép mà hèm khẩu nghiệp tự nơi lầm quá kiếp mà dương khẩu thiệt khép bớt cho thường lá lại một thuở hồng dương quả sầu mồm hải thân là câu thế tục mở miệng dình từng chút tâm hơi nói năng thường xét từng lời phải đâu cay mãi xả hơi lu bù học kinh sách người ngu quá tri đời không ai bé tí mà khôn cũng nhờ luận ngữ châm ngôn kinh luận đạo lý học khôn giữ mình kẻ làm quan không dình phép nước hiếp người lành lân lướt bất minh toán mưu vụ lợi riêng mình tham quan hôi của không dình phép công kẻ thâm độc toán lòng xuôi dục trước mưu gian nung đúc bài lời móc bươi thưa kiện hại người mưu gian khuây phá tội thời gấp hai ngài quần đảo diêm đài sẽ rõ gông xiềng mang quỷ nọ hành hình nát thay chẳng chút thương tình chết đi rồi lại hoàn hình như y thê thảm bấy lão thì ứa lệ ba niên dài chẳng nể chi công một mình dạo khắp diêm cung dài mê cho kẻ khốn cùng bấy lâu chán trường thái nỗi sầu đĩa ngục nhân nhũ đời ngọn bút đôi câu xét suy thiện ác đau đầu lộn quanh rồi cũng đi chầu diêm cung kìa những kẻ bất nghi trung bất chánh thoái lăng loạn phản anh bội phu ngoại tình dâm phụ gian phu bài trò thuốc độc âm mưu giết chồng quách cũng là đàn ông thất đức phụ nghĩa tình toán dứt tàu khương sai xưa các ả lâu phường sai luồng sóng bát tìm đường chia ly kẻ phản bội tên ghi quả ngục đau đầu khi trong ngục trả vai hiến thời ngậm đắng nuốt cay tương lai bèn đến trước đài nghiệt xoay miền âm cung hẳn hoài phép mới là chớ kêu oan đâu kha trách trời mình làm mình chịu tháng ơi một mình lâm lụy kêu trời nặng thêm nhìn ngã quỷ gông kèm kháo kẹp chẳng nới tay sắt thép cũng mềm máu rơi thịt đổ càng thêm chết đi sống lại bên thềm chưa chan chốn âm ti hạng tàn phép là tội giấy đầy khốn tả xiết chi dương trần rõ biết điều ni rèn lòng sửa nết một khi lỗi lầm làm sao khỏi xa hầm địa ngục làm sao cho hạnh phúc riêng mình
Làm gì giúp đặng nhân sinh khỏi dương khổ não nghiêng chính thân hồn, làm sao tội âm cũng giảm bớt. Cõi thiên đàng lũ lượt tiến lên, sao cho dứt tiếng xiết rên thể lường khóc thảm thấu trên thiên đình. Làm việc phải tự mình trách nhiệm, tăng điều lành cần kiếm mốt mòn, của tiền là giết con làm người chớ nặng bằng non làm gì. Đủ ý thực dụng chi là tốt, miệng ta không thiếu hụt lạ nhàng. Để lòng hành thiện tâm an, làm chi phu giả nghiệp oan chuốc giàu, dư cất để có nào hữu ích. Phước mới là lưu tích hưởng lâu, bạc vàng vì tờ gió câu, thoáng nhìn đặng mất khó âu đặng bền. Tiền bạc bẻo ta nên cần biết, câu tài đã hại kỹ lẽ hằng. Luận kinh soi sáng giường trăng, làm người tỏ xét giàu sang chẳng cần. Của muôn xe thì thân cũng thấy, cơm ngày hai chưa dễ được mười, áo khăn cũng thế mà thôi. Nào ai mang đặng trong người bao nhiêu, mãi ước mơ của nhiều nhọc sức. Trời chỉ ban đúng mức mỗi người, tham lam vọng ước mười mươi, phúc hồng đã thiếu thì người an tâm. Tu phúc đức cao thâm ban thường, tu thoát trần thì hưởng vị ngôi. Muốn sang thì phúc năng bồi, muốn cho hạnh hữu nhiều đời cõi dương. Tua hành thiện trên trường công quả, công đẳng dày ắt đã hưởng lâu. Gắn lo ung đúc đạo màu, con đường chánh giáo nhịp cầu bước lên. Tu thì gắn chí bền cho vẹn, tu là dung gió dung quén cõi lành. Tu là khứ trượt lưu thanh, bồi công lập đức mới lành đạo chân. Người lặng lội nhiều cơn chìm nổi, thấy được gì là tội lỗi ắt còn. Bát vàng tờ cánh chim non, hỡi người khách tục vàng son nhuộm lòng, mà lão đã từng giàu không dám chắc. Cõi dương trần thì ắt nhiều năm, thiên đàng rõ đặng cao thâm, diêm đình quả ngục cũng nằm trong tay. Lời trái phải thâu ngại êm thâm, lẽ cao thâm suy ngẫm thâu đêm. Vì thương khó nhọc chẳng hềm, giáo điều chân lý càng thêm càng lời. Người cần tu thì trời mới giúp, gieo giống lành thì mọc cây lành. Nếu ương hạt giống sát xanh, ăn nhầm trái độc ác cành lìa cây. Miệng đời ta túc y túc thực, đặng ấm nó hạnh hưởng qua ngày. Ơn trời ban thưởng hậu thay, xin đừng mơ ước dối tay đụng trời. Nương cõi tạm lập đời tu luyện, mượn chiếc
đò qua biển trầm luân, biết rằng ta nặng gánh trần sông, ta lập chí tu thân mới tài. Tu chẳng khó mà hay lần lừa, lăn lóc trần ngọn lửa khêu tâm. Lửa trần rực rực quanh năm, phải nhờ giọt nước Quan Âm tẩy lòng. Mày cành liễu dương rưới tâm mát mè, dục lửa lòng mới nhẹ khối đời. Cõi trần mòn gót mòn hơi, mà sao liên tiếp lìa bụi đời mệt mê. Nương cửa đảo tầm về tiên cảnh, tựa cửa đời tranh cảnh dướng chân. Lỡ làng dội tách cõi trần, không nơi nương tựa thì thân khốn cùng. Dầu cho bực anh hùng cay thay, bước phong đồ chẳng nể chi ai. Dầu cho gái sắc trai tài, đã mang kiếp tội trần ai cũng là. Chìm với nỗi rồi ra cát bụi, hồn quá ma lụi thủi diêm đình. Chi bằng tu luyện trường sinh, anh nhi trạch tử hiển hình Phật gia. Tu bất luận trẻ già dốc nát, dầu trí ngũ thiện ác cũng đồng. Miễn là tử hối trong lòng, là ngài xá tội phép công chẳng chày. Thiên mở đạo là ngài ân huệ, mở mỗi đường tinh nhuệ càng khôn. Bắc phương lấy nước đủ dùng, nam phương lấy nước nhập trung dạo lò. Đông lấy củi liều cho đầy đủ, tay mới là chấp thủ đặng vàng. Xây lò bát quay liệu toan, nâu vàng đừng để khô khan khét nồi. Đúng phân lượng dùng nồi làm chủ, nấu cho bền pháp thủ hoàn nguyên. Đơn điền ngục kết ta thái tiên, giữ gìn cho đặng trọn nguyện đừng hư. Tu mới thấy tâm tư phân khởi, tu mới là chẳng mỏi chờ mong. Biết tu lấy được dạng rồng, biết phương chánh pháp thì lòng mới ham. Tu mới thấy cõi phàm là chán, tu mới tường hình dáng vui say. Cõi âm tịch mịch đắng cay, thiên đàng là thủ thiên thai tuyệt vời. Biết đường đạo là người hữu phước, thông đường đời tránh trước lầm sau. Kiếp người mà được biết tu rõ, là hạnh phúc muôn thu hỡi người. Lão ba năm vào nơi âm cảnh, khắp đó đây dắt tâm cho người. Dạy mê quá độ nhiều nơi, vớt hồn cho kẻ lưng với cành sầu. Mang nhiệm thời sinh cầu ngọc, để biết bao nhiêu xiết kể tội hồn. Mười đời quá đổ ngục môn, cũng chưa đặng trọn thị chúng cho người. Nay nguyện xin ơn trời quan hỷ, ba niên này quyền bí cõi trần bút. Tiếng diệu
tỏa bài phân giúp cho cõi thế người trần ăn năn. Kỳ đại hội mười phần khôn đúng, người khá tua lai bổn phục hồi. Tu tâm luyện tánh người ôi, tình đời bạc bẽo như vui ít gì. Hồi lâm quá là kỳ mát, thế giàu sang chi mà để muốn mang. Biển thiên kề cần bên đàn lo tu, kẻo uống đá vàng lật phai. Lời chánh chân phô bài vạch rõ, khắc in lòng chớ có nghi nan. Lão nay chỉ đã gợi vàng rọi đường thiên đạo dẫn đàn chánh minh. Lời chỉ thiện niệm tình thấu đau, vững tâm thần điên đảo lạc xa. Đường chân dội bóng dương ta, con đường ảo ảnh thật là tối tâm. Lịch bút làm trầm ngâm túy làm, thượng lưu nhân tâm khảm diệu nhân. Quỳnh nhung thanh tử bài phân điểm, về ngọc bút vân vân bóng nhòa. Hương bát ngát trầm qua sông nặc, mùi thơm lây phượng phất mấy ngoài. Thanh thanh bóng nguyệt tây đoài, minh minh chiếu diệu đầu bài phân minh. Soi trí huệ tam định cả tánh, soi thấu lòng đức hạnh tầng nơi. Soi chung vận mệnh trong trời, biết chân biết dạ biết đời điêu hoa. Biết mãn kỳ sơn hà chân đồng, biết âm mưu chẳng chống thì chạy. Biết ai tâm dài miệng ngay, biết ai còn đang đến ngày lạc âu. Biết kẻ mất mà sầu cho đó, sao hải đành ngồi ngó đang phâm. Lão không dám càng hơi tâm, thiên cơ bất lậu sắc cầm một giây. Lão khuyên người tâm thầy học đạo, cần lo tu mà đau cảnh xưa. Tiếc trời rài nắng mai mưa, áo tới phải sắm giải thưa cùng làng. Chỉ có tu mới là nắm dừng, tu mới là chịu đựng ngày sau. Mưa xa gió tấp dạt vào thân ta, đã sẵn giải dầu xa chi. Ta mấy dòng nguy nguy thanh bút, mấy dần thơ khuất phục lai hồi. Đuốc hồng rọi nẻo lưng dơi, rọi đàn thiên lộ cho người cầm đi. Chỉ quân tử trí trí hữu giác, hạ ngu phú hoạt bát tinh thần. Trung nhân dị thứ tường thân, suy đàn nẻo chánh thiên ân lỗ bài. Lời dạng dị giàu hay như giờ,
xin ấy đừng hiềm hở chê bai, dở hay chi cũng bất tài, cũng là nặng triệu vì ai lỡ lầm. Xin cảm quá ân tâm độc hữu, ngõ vài lời đã thiếu hoài mong. Chúc cho thế giới đại đồng, từ nay hưởng đặng phúc hồng. Khang ơi khang